YoungForce.com. Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay Nikowa Việt Nam rất vui mừng được gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình review một bộ máy khoan NKID 122 của chúng tôi. Bộ máy khoan động lực Nikowa NKID 122 được thiết kế theo tiêu chuẩn và kỹ thuật của Nhật Bản, là một bộ máy khoan nhỏ gọn và tiện lợi, đáp ứng được tối đa nhu cầu công việc, giúp bạn có thể hoàn thành công việc một cách nhanh chóng và tiết kiệm thời gian nhất. Sau đây tôi sẽ tiến hành mở hộp bộ máy khoan Nikowa NKID 122. Bộ máy khoan Nikowa NKID 122 của chúng tôi bao gồm 122 dụng cụ, giúp bạn có đầy đủ trang thiết bị cần thiết cho các công việc gia đình cũng như chuyên môn. Đây là quyển sách hướng dẫn sử dụng, bao gồm tiếng Anh và tiếng Việt. Đây là chiếc máy khoan NKID 122. Máy có trọng lượng khá nhẹ, khoảng 1,5 kg. Máy có công suất khoan tối đa lên đến 500W, hiệu điện thế là 230V. Các bạn có thể thấy đây là nút chuyển đổi chế độ khoan giữa khoan bề mặt gỗ và khoan bê tông. Tay cầm khá thoải mái. Đây là công tắc cạc chuyển đổi chiều khoan. Vỏ máy khoan được làm từ nhựa rất chắc chắn và bền. Đây là chiếc tay cầm trợ năng của khoan, giúp bạn trợ lực và dùng khoan trong những trường hợp mà cần phải khoan mạnh được. Đây là chiếc thước đo khoảng cách khoan. Khoảng cách tường đến mũi khoan. Đây là chiếc lẫy vận động máy khoan, chúng ta có thể dễ dàng dùng mũi khoan. Đây là bộ 6 mũi khoan gỗ, phi 3, phi 4, phi 5, phi 6, phi 7 và phi 8. Tôi sẽ cho các bạn xem bộ khoan gỗ phi 8. Đây là bộ 6 mũi khoan sắt, phi 1, phi 2, phi 3, phi 4, phi 5 và phi 6. Bạn có thể thấy đây là mũi khoan sắt phi 6. Đây là bộ 4 mũi khoan bê tông, phi 4, phi 6, phi 8 và phi 10. Các bạn có thể thấy đây là mũi khoan bê tông phi 10. Một chiếc dao dọc giấy. Một cục băng dính. Một chiếc thước cân bằng. Một chiếc thước mét. Và một kìm. Đây là chiếc tua vít đa năng và bộ những đầu bàn vít, giúp các bạn có thể dễ dàng mở các loại ốc. Các bạn thấy
có 5 châm, có 5 châm. Đây là bộ đầu khẩu có đường kính từ 4 đến 10 mm. Chiếc đầu khẩu các bạn có thể dễ dàng vặn các loại bu lông lớn. Bộ đầu khẩu có đường kính là 10 mm. Đây là bộ 80 vít nở và đinh vít. Đây là chiếc búa kim loại. Cán búa được làm bằng cao su, có độ bám chắc tay. Đây là chiếc mỏ lết với gàm rất rộng, vặn bu lông. Đây là chiếc hộp đựng được làm từ nhựa cao cấp, được thiết kế rất khoa học và thông minh, giúp các bạn có thể lấy dụng cụ và sắp xếp chúng một cách dễ dàng. Vừa rồi tôi đã giới thiệu cho các bạn bộ máy khoan động lực Nikoa NK-ID122 mới nhất của chúng tôi. Mọi thắc mắc, quý vị có lòng liên hệ hotline bên dưới hoặc subscribe để xem thêm những đánh giá về những dòng than nhôm và máy khoan mới nhất của chúng tôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này.